Hello, chào mọi người nha. Chúc mọi người có một buổi tối an lành và đầy hạnh phúc nha mọi người ơi. Quân sĩ hãy dập cổ thật xiêm lại để nàng sang ngày mai được yêu thương đường về móng cổ. Nếu em không về móng cổ đến mã bắc đây sẽ nhận lấy hình kính kiên nhân. Nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ thì tiểu thơ nên về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại tất cả. Tôi chiếu vai rồi đành chịu bó tay thôi. Người yêu đưa ta về lại với cam trắng muối màu, với bao mơ đã cầm sức đầu. Với kỷ niệm chưa thành, sao người vội xót tan đi. Mặt trời lên cao, em hãy lo thu xếp đường. Mai một ngày khi trận chiến tàn, anh sẽ về bên em để cùng nhau sum họp và sẽ mang quà về riêng tặng cho em. Đường vắng xa còn xa xăm nhiều giờ, mưa tròn chừng nắng đi đón mắt ngoài. Xin tiểu thơ đừng nản lòng mai này. Ôi nhớ người sao người lại kêu đó. Còn thương nhau mấy là còn khổ bấy nhiêu, với một bước xa rời lòng chợt thấy quặn đau. Thích Thiên Kiều, tại sao em khóc? Không biết nữa, có lẽ là em đã yêu à? Mà người ấy là ai? Tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ thôi. Hết rồi. Anh chúng ta yêu nhau
là có tội phải không anh? Không yêu nhau không bao giờ có tôi, nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu anh ôm mắt mày trong